Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh niếp lân khoai môn nha. Một món bánh niếp dân dã với nhân dừa béo béo thơm thơm nè, kết hợp với khoai môn thơm phức bùi bùi dẻo dẻo, ngon mà dễ, không có cần phải gói lá chuối. Mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 400g bột niếp, các bạn dùng loại nào cũng được. Còn này là nửa củ khoai môn cao ha. Khoai môn cao thì mình làm nó mới thơm và nó có cái độ bùi bột á. Thêm chút muối, ống vani. Dừa thì mình dùng ở đây một trái dừa gám, rồi các bạn nạo cho nó nhỏ nhỏ ra nó mới ngon. 200g đường thốt nốt, mình làm nhân nó mới thơm, còn không thì các bạn dùng đường cát cũng được. Đầu tiên là mình sẽ bào sợi cái phần khoai môn trước nha. Các bạn bào thiệt là nhuyễn luôn, mình trộn vô bột nó mới đều, chứ đừng có bào sợi to quá. Bào sợi to quá chút nữa mình trộn vô là nó sẽ không có được đều với phần bột, là ăn nó không ngon đâu. Tại vì hôm nay mình trộn sống luôn, không có cần phải luộc khoai đó. Còn các bạn kỹ hơn á, thì mình dùng phân nửa để luộc, còn phân nửa để bào sợi cũng ngon luôn. Để tạo cái màu á, thì mình có ở đây thanh long ruột đỏ ha. Cắt ra nhỏ nhỏ, các bạn băm sơ sơ vậy nè, để mình dắt nước nó ra, nó sẽ có được cái màu đỏ đẹp. Còn không thích dùng thanh long thì các bạn dùng cái nước màu lá cẩm nấu lên cũng ngon luôn. Thanh long thì nó có vị ngọt, cho vào trong cái phần bột nó sẽ ngon hơn là cái nước lá cẩm. Tùy ý là các bạn thích màu nào thì mình cho màu đó nha. Dắt để lấy được hết cái phần nước cốt trái thanh long này. Rồi mình sẽ cho hết vào trong chảo. Các bạn sẽ thêm vô một chén nước nữa, nấu cho nó lõn ra bớt, tại vì cái màu này đậm lắm, mình dùng cái phần nước cũng hơi nhiều đó. Quay qua bên đây thì mình cho hết phần bột niếp đã chuẩn bị vào trong khoai môn. 400g bột niếp với nửa củ khoai môn là nó vừa rồi. Trộn cho nó đều sơn cái nha, để cho cái sợi khoai á nó đều vào trong bột. Một chút nữa mình pha nước vô nó mới đều, chứ các bạn làm không đều là một chút nữa cái khoai nó ra khoai, bột nó ra bột, mình nhồi nó không đều đâu á. Nấu cho cái nước thanh long này nó sôi bùng lên luôn. Rồi bây giờ mình nhắc xuống, cho vào trong bột. Cho từ từ thôi ha, các bạn đừng có cho vô một lần. Mình trộn sơn cái nó còn hơi nóng nè. Dùng nước thanh long nấu nóng thì bột nó không có bị chảy. Còn các bạn trộn nước nguội luôn thì bột nó sẽ bị chảy nha. Bột niếp thì mình cũng phải lấy trùng bằng nước nóng một chút xíu, tại vì mình có trộn thêm khoai môn sợi vô đó. Trộn cho nó đều sơ, cho nó nguội bớt một cái. Nếu thấy khô thì mình sẽ cho thêm nữa nè. Thì cái lượng nước thanh long mình dùng là 300ml á. Còn nếu mà bột hơi cũ hoặc là khoai môn các bạn dùng nhiều quá thì nó hút nước nhiều. Cho vô hết rồi mình thêm muỗng canh dầu ăn vô, dùng tay các bạn nhồi nha. Nó nguội bớt rồi thì mình sẽ nhồi cho nó quyện lại một khối, chứ không nhồi là nó không có đều đâu. Cho cái sợi khoai môn này á, nó đều với phần bột niếp. Cái màu thanh long lên nó tươi lắm, mà nó có cái vị ngọt và thơm nữa. Cho vào trong bột ăn nó ngon hơn là so với nước lá cẩm. Nhồi cho mịn xong rồi mình để qua một bên nha. Tiếp theo là đường thốt nốt 200g, mình xắt nhỏ nhỏ ra. Rồi thêm muối vô. Thêm chút xíu nước để nấu cho nó nhanh tan. Các bạn bắt lên trên bếp mình nấu cho cái đường này nó tan ra. Còn nếu như dùng đường cát thì không cần phải nấu, mình cho dừa vô luôn để xên nhân luôn à. Đường thốt nốt thì nó thơm, nhưng mà phải mất công mình nấu một chút xíu cho nó tan chảy rồi mới cho dừa vô được. Các bạn để lửa dừa thôi nha, mình xào cho phần nhân này á, nó quyện đều với đường thốt nốt. Dừa thì xào kỹ kỹ một chút nhưng nó mới quyện ngon. Nó khô ráo lại, nó dậy được cái mùi thơm từ đường thốt nốt, và nó cũng có lên được cái màu đẹp nữa đó. Mình xào kỹ một chút thì bánh để được lâu, nó không có bị hôi dừa. Để tạo thêm cái độ dẻo ngon cho nhân thì mình cho vào đây 2 muỗng canh bột niếp, cũng trộn đều lên. Thường là làm nhân dừa phải có một chút xíu bột niếp nha, nó mới dẻo ngon. Nếu không có bột niếp thì các bạn dùng chút đậu xanh đó, nấu chín mình cho vô cũng ngon luôn. Cho thêm ống vani vô trộn đều. Mình chờ cho nó nguội bớt một chút đi rồi mới do viên nhân được, chứ nó còn nóng lắm.
Cái viên nhân á, thì các bạn tùy mình làm cái bánh lớn hay nhỏ thì mình do viên nhân nha. Mỗi một viên á, là muỗng canh nhân là nó vừa, do cho nó tròn tròn, rồi cái bóp cho nó chặt chặt một chút để vô cái bánh nó không có bị rời phần nhân. Quay trở lại phần bột, bây giờ các bạn thoa chút xíu dầu ăn vô tay, rồi cái mình nhồi á, mình dàn mỏng bột ra. Một cục nhân á làm 1 lượng và 2 lượng bột, cứ túm đều lại. Cái màu sắc cái bột nhìn hấp dẫn quá ha. Nhớ thoa chút dầu nha, bột nếp là phải có dầu nó mới không dính, chứ không có dầu là nó dính lắm. Có thể cho vào những cái khuôn nhỏ nhỏ một chút, cái bánh của mình ra nó sẽ có hình tròn. Còn nếu không thích cái khuôn thì các bạn do tròn rồi mình lót lên miếng lá chuối mình hấp cũng được luôn nha, giống như là bánh ít trần hay bánh quy vậy đó. Mình có cái khuôn á, thì nó dễ hơn khi hấp bánh, nó không có bị chảy xệ. Làm sẵn hết rồi thì bây giờ các bạn chắc vô trong cái nồi đem đi hấp nha. Bắt sẵn nồi nước sôi thì mình tính thời gian chín bánh nó dễ hơn. Bánh nếp á, thì hấp với lửa vừa thôi, trong vòng 20 phút là bánh nó chín. Đừng có hấp lửa cao quá nó sệ bánh. Đủ thời gian là bánh chín à, tại vì làm cái cũng nhỏ nhỏ gọn gọn. Còn bánh này mà các bạn gói lá chuối giống như là bánh ít á, thì phải hấp nửa tiếng nha. Tại vì có lá thì nó lâu chín hơn là hấp trần với khuôn vậy. Chơi cho bánh nguội thì mình lấy ra mới ngon và ăn nó cũng dẻo hơn. Chứ còn nóng là bánh nó không có được thơm đâu. Nó càng nguội là nó càng béo và dẻo. Màu thanh long á, khi hấp chín thì màu nó sẽ đỏ. Còn lúc mà còn sống bột á, thì nó sẽ tươi hơn nha. Cái gân khoai môn nó nổi lên nè, nhìn nó cũng hấp dẫn nữa. Do là có thoa dầu vào trong khuôn thì khi mình lấy bánh nó cũng dễ, nó không có bị dính. Và chờ thiệt là nguội thì nó càng tróc cái lớp bột hơn. Nổi được cái gân lên nè, bột nó trong vậy là nó chín ngon. Bánh nếp siêu đơn giản với gân khoai môn, có thêm cái hương thơm từ thanh long ruột đỏ và màu sắc bắt mắt nữa. Bánh á, bột nếp mà thường kết hợp với nhân dừa béo béo á, thì nó mới ngon. Còn các bạn không thích dừa cũng có thể thay bằng nhân đậu xanh mình sên chín nha. Mình làm cái nhân nó cũng to nè, bột nó mỏng thì ăn nó mới ngon. Bột này là mình không có nêm gì hết, chỉ là cái nước thanh long nó có cái vị ngọt ngọt dịu dịu thôi. Kết hợp thêm nhân dừa nó ngọt và nó thơm nữa, béo béo. Có đường thốt nốt thì làm nhân nó mới thơm, còn làm đường cát thì nó không được thơm bằng. Còn thích cho nó thơm hơn cũng có thể cho thêm chút xíu đậu phộng rang hoặc là mè rang đó, các bạn cho vào cùng cũng ngon luôn. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.